Welcome back và hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã trở lại với channel của mình. Mình mới đổi tên channel mọi người ạ. Mình là CamTươi. Yes. Thì chúng ta sẽ tiếp tục với series côn trùng. Mình sẽ gọi nó côn trùng gì để đọc, chứ mấy cái tên tiếng Anh nó khó đọc quá. Và nếu như các bạn thích video này, nhớ like, share, subscribe ủng hộ cho channel của mình nha. Tại vì mình đang cố gắng phát triển channel của mình nên mình sẽ ra video rất là nhiều anh em. Và ok, mình sẽ ra xuyên suốt để cho anh em có thời gian xem mà không phải chờ đợi. Và ok, bắt đầu thôi. Oh, it's open. What do we have here? Oh, that's certificate. Related to trial. Can I see it? No. But your desk. It's working. Don't get so excited. Keep your composure. Ok, Yes. bây giờ mình cần phải đi ra đúng không? Ok, mình thấy đường đi. As I mentioned before, the first set of documents needs to be prepared. This will take some time. Đây, mình sẽ đi ra bằng What đường này. about me? Should I just wait? That's what many of the accused choose to do in this situation, as the trial is still in its infancy. Haste in that will bring more harm than good. You'll have to excuse me, but I cannot just sit and wait. Patience is a virtue, Mr. K. A virtue much appreciated by the judicial system. Từ các bạn I ơi, mình suggest phải lên đây you mình đọc go tờ giấy. back to your everyday tasks at the bank. That is where you work, no? How can one just continue a normal everyday life knowing that he is accused? That he is under suspicion? You will be surprised to discover how easy it is to get used to such a situation. After a certain moment, you won't even notice the ongoing trial. Great. Mình chưa biết mình But at làm least gì, you can nhưng tell mà me trước when tiên my là hearing ôi, is, right? có cái xương này. Not really. Isn't it written in your ledger? It is. But as your counsel, I can't really tell you. Mr. Holt, I would like to discuss my defense with you, but I don't even know the charges. That is not important. What is important is to submit the first set of documents to the court. The first set? What are they? The defense doesn't have access to court records, especially not to the indictment. That means we generally don't know, or at least not precisely, what the first documents need to be about. Anyway, usually the first submitted documents are mislaid or lost, and even if they do keep them right to the end, rumor says they are hardly ever read. This is all very regressive, Không lên được. but not entirely without its justifications. You should not forget, Mr. K, that there is no law that says the trial has to be public. You should not forget, Mr. K, that there is no law that says the trial has to be public. Is that even possible? What? To keep the trial secret from the accused? Oh, it's usually possible to a very large extent. This sounds completely absurd. Ồ, là mình đi tới gần mấy cái dụng cụ mà này thì nó sẽ nhấc mình, nó sẽ không cho mình đụng. Is the lawyer's personal connections. Ok, ở đây mình thấy có cái ly. Mình nghĩ mình có thể làm gì với nó. Contacts with higher officials. Or with high officials, but with lower grades. That is the only way to influence the progress of the trial. Hardly noticeable that. Chết à. Giờ mình không được đi vào.
But as mình it phải đi lên đây. progresses, it becomes more and more visible. There are, of course, not many lawyers who can do this. So you have made a good choice by coming to me. Do you already have some paperwork? The law is tireless, and so are we, the defense. It should come to no surprise to you that we have an extensive network for relevant information. Your case is a very interesting one. Đây là gì? Indeed, things like this don't come all of a sudden. They start developing a long time Nơi này làm gì ta? There must have been warning signs of it. Could I see those documents? Your trial is still in its infancy. Mình hiểu được năm nào vấn đề. You would get the wrong impression after reading them. They are destined for me, not for you. Trials run their course all by themselves. All they really need Phải đi is a tìm một nudge mảnh giấy. from time to time. After reading the papers, you could get the wrong idea and Ở bên start đây. acting erratically. Qua bên đây coi thử This coi nó như thế nào. sure complicate the case. Quay. This obviously is a very stupid system. How can one defend himself if he doesn't know what he stands Đây cũng không accused of? phải. It's far from being the lawyer's job to introduce Này, phải any không? improvements Coi cái này in có the phải không? court system, or even to think about it. It's far from being Không the phải luôn. lawyer's job to introduce any improvements in the court system, or even to think about it. Many of them spend time on the matter, time that could be spent far better elsewhere. The only right thing to do is to learn how to deal with the situation as it is. Any other approach is simply superstitious nonsense and might do incalculable harm. Not to mention attract the Không có cái nào mà attention nhìn of giống the cái officials. Never quỷ này. attract attention to yourself. Mr. Holt, I would like to discuss my defense with you, but I don't even know the charges. That is not important. What is important is to submit the first set of documents to đây the rồi, đây rồi, đây rồi. court. The first set. What are they? The defense doesn't have access to court records, especially not to the indictment. That means we generally don't phải phá hủy know, tờ giấy này or mà. at least not precisely, what the first documents need to be about. Anyway, usually the first submitted documents are mislaid or lost, and even if they do keep them right, Nhưng mình phải then cần phải làm cho tờ giấy này nó rumor bị says they are hardly ever read. lu mờ đi. This is all very regressive, but not entirely without its justifications. You should not forget, Mr. K, that there is no law that says the trial has đấy, to ok be đấy. public. You should not forget, Mr. K, that there is no law that says không the phải. trial has to be Hiểu. public. Is that even Vậy là mình possible? cũng phải làm sao cho nó To keep the trial secret from the accused? đấm con dấu vô. It's usually possible to a very large extent. This sounds completely absurd. So what exactly is your role? The most important thing is the lawyer's personal connections. That's where the Khó đi. real value Khó of đi, khó đi. taking counsel lies. Contacts with higher officials. Or Khó đi, with khó đi. high officials, but with lower grade. Ok. That is the only way to influence the progress of the trial. Hardly noticeable at first, it's true. But as it progresses, it becomes more and more visible. There are, of course, not many lawyers who can do this. So you have made a good choice by coming to me. Do you already have some paperwork?
The law is tireless, and so are we, the defense. Đây, đúng rồi. Oh, the certificate. Did I stamp it already? Anyway, it's official now. I'll put it with your documents. Don't quite remember why. Đây, cái tủ này. What documents? Mr. Hold, I'm withdrawing your Cái tủ đang đi ra đi representation vô in my mọi người. case with immediate effect. Ok, hai này nói nhiều quá. I think you do. Well, we can certainly discuss this plan of yours. It's not a plan anymore. Uầy, bây giờ mình cần phải đi Still lên. mustn't rush anything. Nothing is being rushed. Everything has been thought through, probably for too long. The decision is final. Wait. Then allow me to say a few words. You are running the risk of catching a cold for no reason. The circumstances are important enough, and you've become impatient. I am not impatient. It is just that I came to you, hoping that this case would become less of a burden for me. Mình phải tìm đường đi lên. Quite the opposite is happening. Mấy người nhảy rớt xuống rồi. If you would represent me, I will end up worrying about the case much more. I will always, without ceasing, be waiting for you to do something. It will grow more and more tense. As for the information about the trial Giờ mình cần itself, phải tìm đường you nó để won't leo even lên tell được me cái when cục it bên will đây. occur. And I am left Phải có lý guessing do gì đó that nó it's getting đi. closer and closer. After a certain point in the proceedings, nothing new of any importance ever happens. So many litigants at the same stage in their trials have stood before me just like you are now, and spoken in the same way. Then all these other litigants have been right, just as I am. I wasn't trying to show that you were mistaken. Đây. But I expected better judgment from you than from the others. I've given you more insight into the workings of the court and my own activities than I normally do. But despite that, you have too little trust in me. You're not making it Mình easy. tìm đường chuẩn không mọi người? Mình tìm đường quá hay. I have the impression that you Được. not only Phải nhảy qua đây trước khi mình rớt xuống. Ok. but also that you believe Đây, that đúng rồi, you mình đi are đúng đường being rồi. handled with apparent neglect. Even that. Quay, tại sao lại có những cái tủ nhỏ trong đây nữa chứ? Ông này ông xây nhà hấp dẫn quá ha. Ok, bây giờ đi thẳng coi có gì. Quay, trong đây nó yên tĩnh phết mọi người. Được đấy chứ. Ôi. Và mình sẽ nói thêm là những cái video sắp tới mình sẽ làm cho nó dài ra mọi người, để mình thu gọn số lượng tập lại, và mình sẽ đẩy thời gian dài ra cho mọi người xem đã hơn tí xíu. Và ok, ý mình hôm nay thôi, chúng ta sẽ tiếp tục chơi game. Rồi, tiếp tục. Ok. Ôi. Vậy là mình phải bám lên một tờ giấy nào đó à. Ôi, té đấy. Ok, đi qua đây. À không cần bấm lên. Ok. Có cái thứ gì ở trong đây? Tôi đã tìm thấy được cái gì ta? Cái gì đấy? Quên bà nó là cái gì vậy? Ok, bây giờ phải đi ngược về đúng không? Đi ngược về tìm cái thằng quỷ kia và để lên được chiếc thuyền của nó. Ok.
Ui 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 ui, nguy hiểm nguy hiểm. Nguy hiểm quá mọi người. Đây hướng này. À, tìm đường lên kia. Ôi. Ôi, té xuống rồi giờ làm thế nào? Đi qua lại. Đi qua lại. Chưa đợi nó hạ xuống. Ok. Uầy, mọi người nhìn thấy gì không? Giấy với giấy nè. Giấy với giấy thôi. Giấy với giấy nó bay rồi mọi người. Ok, mình không biết đây là đâu trong căn nhà này. Mà tại sao trong nhà nó lại có một cái hệ thống khổng lồ như vậy ta? À, cái này hình như là mấy cái móng sắt ấy. Mấy cái móng sắt để mà xây nhà hay sao ấy. Ok, mình phải tìm đường khác đi. Có đường này. Đường này. Không được xem không? Đúng rồi, mình đang đi đúng đường mọi người. Mình đang đi đúng đường. Ấy. Ở đây nó có cái này làm gì đây? Nó có cái này để mình bám lên tờ giấy à? Không phải. Đây. Quá đỉnh, mình đoán. Ôi. Đến chết mọi người. Mình đang đi đúng đường mà. Uầy, nhảy lên kịp các bạn ơi. Đừng. Uầy. Em chết. Ủa giờ mình phải làm cái gì? Từ mình phải quan sát. Biết đường đi, biết đường đi. Mình đã đoán được cái đường đi. Mình đứng ở giữa này sẽ không bị nó dọc xuống. Đấy. Mình đoán quá chuẩn. Và bây giờ mình sẽ phải đi qua đây à? Đi xuống dưới
dưới đây. Đi xuống dưới đây xong đó đi qua đây. Ôi được thế. Nóng thôi. Tôi biết đây sẽ là cái gì đó. Tôi sẽ không. Uầy. Mình nghĩ em phải đi đường này. Mà nóng vậy có đi qua được không ta? Không được. Phải đi đường khác, phải đi đường khác rồi. Đúng rồi, phải đi đường khác. Mình nghĩ là chắc là đường này, nhưng mà lên một cách nào? Đây. Chỉ cần đi lên thôi đúng không? Mình đi đúng đường. Đây, giờ phải đi lên đây là coi trên đây nó là cái gì mới được. Ngoài cái bạn nhìn thấy nó. Ê biết không? Bạn nhìn thấy nó đẹp không? Coi. Rồi phải đi vô bên kia. Tôi nghĩ tôi sẽ lấy được một cái gì đó. Tất cả giấy ở đây có thể sử dụng. Như đi đường này là không đúng. Mình sẽ phải đi qua bên kia rồi mình đã thấy được cái đường đi của mình. Ôi, mình đã chuẩn bị ra. Wow, nhìn đẹp phết mọi người, nhìn đẹp lắm luôn ấy. Thề. Ok, đã tới nơi rồi. Bây giờ mình sẽ đi lên đây, đi vô đây. Cơ bản. Đấy, nhảy qua. Nhảy qua đây. Đơn giản mà mọi người. Cái này khá là đơn giản, nó không làm khó được mình. Đây, mọi thứ rất là tốt. Tiếp theo mình phải làm gì đây? Tìm đường đi lên rồi. Ấy quay mọi người ơi, quay. Nhưng mà mọi người ơi, ở dưới nó có mấy con gì kìa. Ở dưới nó giống như limbo vậy á mọi người.
những cái hố đen không bao giờ kết thúc ấy, limbo. Nhưng mà bây giờ mình phải đi lại chỗ khúc này, mình chắc chắn là mình đi đúng. Mình chắc chắn là mình đã đi đúng được khúc này rồi. Khúc này chưa đúng. Khúc này chưa đúng, mình phải đi lại. Đây, đúng rồi. Ấy, đúng rồi. Mình phải đi vào đây. Ok. Kia có tờ giấy là gì ta? Và đọc nó một cái. Ôi. Thằng này hình như nó bị cái gì nè mọi người. Không biết nữa nhưng mà hình như nó bị cái gì rồi. Và nó không thể nào giúp đỡ được. Vô đây nha. Vô đây chắc. Hình như là vậy. Oh shit. Chạy đố đây mọi người. Mình phải tìm một cái manh mối gì đó nha. Nhưng mình để quay lại gặp thằng quỷ này coi nó có giúp được gì mình không. Để mình quay lại mình gặp thằng quỷ này coi nó có giúp được gì mình không, có đã mọi người ơi. Hình như là I tell you. Ở đây mình có cái E6 này. Mình phải tìm cái ô E6 là... Ôi có tên mình kìa. E6 là tên của mình mọi người. Cái E6 là tên mình. Là cái thằng Sama. Tên mình đấy. Bây giờ mình phải tìm số 6. Cái E số 6. Cái E là số dưới tí xíu. Rồi sao nữa? Ok bên kia có mấy cái nút. Liên qua mình bấm mấy cái nút coi. Đây mấy cái nút bên đây. Mấy cái nút bên đây. Không có một cái nút thôi. Đấy là gì đây? Ok. Rồi nó đã được, hình như là cái thông tin của mình đã được gửi đi. Quay hư máy rồi mọi người. Mình gửi. Mình làm xong một cái hư máy luôn. Mọi người ạ. Ok bây giờ mình phải đi qua đây. Ồ, phải không?
Đi đường nào qua trời? Hay là mình phải chỉnh thêm một lần nữa? Không cần chỉnh, không cần chỉnh. Đi đúng rồi, đi đúng đường rồi. Bây giờ mình sẽ... Đây. Đây. Máy móc thế này là hỏng. Máy móc như thế này là hỏng rồi. Máy móc kiểu này làm ăn chết. Hên này không phải nhà của mình nữa chứ. Nhà của mình là mệt rồi. Bây giờ mình đi xuống này. Ok. Đi đường này không được, mình sẽ đi... tại vì cái ống này nó sẽ dẫn xuống đây. Để mình sẽ coi thông tin của mình được truyền tới đâu. Mình sẽ đi qua đây. Đấy. Đi lên đây. Ui. Bị cái gì đây? Nó bị cái gì đây? Hình như là mình dặn cái ấy nó quá mạnh. Giờ phải dặn nhẹ lại. Đấy, đúng luôn. Bị kẹt à? Ui. Được. Và ok, video hôm nay tới đây thôi. Mình nghĩ mỗi video 30 phút là đẹp rồi mọi người. Và nếu như các bạn thích video này, hãy nhấn like, share, subscribe, ủng hộ cho channel của mình. Và hẹn gặp các bạn ở video sau. Mình sẽ ra video một cách sớm nhất. Và ok, goodbye.